Năm Thủy Hoàng thứ 36 và 37. Vận mệnh đế quốc Tần chuyển ngặt nghèo. Trừ lời sấm sét vất tường ở Đông Quận, đến cái chết của Hoàng đế tại Sa Khâu. Từ mưu đồ sở chiếu chỉ của Triệu Cao, Lý Tư, đến cái chết oan ức của Phù Tô và Mông Thị. Từ cảnh chôn cất u ám ở Ly Sơn, đến việc tàn sát Trung Lương khi Nhị Thế lên ngôi. Chỉ trong vỏn vẹn 2 năm, đế quốc Đại Nhất Thống từng hưng thịnh. Giữa sự hỗn loạn đổi ngôi và bảo tiếp diễn, đã âm thầm bước đến bờ vực sụp đổ. Năm Thủy Hoàng thứ 36, lời sấm bù sức lai chuyển nền tảng cai trị đã xuất hiện. Một vì là cách nhận diện người di cư nhà Tần, dùng dòng người làm loãng thế lực phản kháng. Vừa dùng tước vị để phố về lòng dân, xong trấn áp bạo lực và vài lời vỗ về, có lòng vãn hồi lòng dân đang mất đi. Khủng hoảng đế quốc bùng nổ năm Thủy Hoàng 37. Ngoài nổ là chuyến tuần du cuối cùng của ông. Mùa đông tháng 10 năm ấy, Tần Thủy Hoàng khởi hành tuần du phương Đông, Tả thừa tướng Lý Tư Tháp Tùng, Hiếu thừa tướng Phùng Khứ Tật ở lại trấn thủ Hàm Dương. Tầm chứa chấp nhiệm về sự trường sinh. Trong hơn 20 hoàng tử, tiểu tử Hồ Hải được ông sủng ái cho đi theo. Quyết định này chôn vùi mầm mống tranh giành quyền lợi. Hành trình tuần du cuối cùng mở rộng về Đông Nam. Tháng 11 đến Vân Mộng Trạch, nhìn từ san núi Cửu Nghi Tế Ngu Thuấn, sau đó xuôi dòng Trường Giang, ghé Đan Dương rồi đến Tiền Đường. Do sóng nước Chiết Giang hung hăng, đoàn xe vòng hướng Tây 120 dặm, vượt sông từ chỗ hẹp, rồi lên núi Cối Kê Tế Đại Vũ, nhìn ra Nam Hải, dựng bia ca ngợi công đức đoạt lễ tế và khắc bia này, thể hiện sự tôn trọng tín ngưỡng phương Nam, khẳng định lần cuối lãnh thổ thuộc về nhà Tần. Lúc quay về, Tần Thủy Hoàng đi ngược lên phía Bắc đến Lang Gia. Dọc đường thấy cá lớn liền tự tay bắn chết, với tư thế chinh phục tự nhiên, chứng minh bản thân vẫn khống chế vạn vật. Thế nhưng khi đoàn tuần du đến Bình Nguyên Tần, bệnh tình Tần Thủy Hoàng bất ngờ trở nặng, không thể che giấu được nữa. Tần Thủy Hoàng cả đời vô cùng căm ghét người khác nhắc đến cái chết. Quân tấu thư viết xong, vẫn chưa giao sứ thần đem đi, mà tạm giữ trong tay Triệu Cao. Chính việc này khiến vận mệnh nhà Tần chệch hướng. Ngày Bính Dần tháng 7 cùng năm, Tần Thủy Hoàng băng hà tại bãi Sa Khâu. Vì hoàng đế tạo dựng đế quốc nhất thống, cuối cùng gục ngã trên đường tuần du. Sự ra đi đột ngột của ông khiến Lý Tư rơi vào thế tiến thối lưỡng nan. Hoàng đế băng hà ở xứ người, Phù Tô ở Thượng Nam giữ binh quyền, các công tử khác đều ở Hàm Dương. Lúc này thiên hạ chưa hoàn toàn yên ổn, nếu vội vã phát tang, sợ sẽ dẫn đến tranh ngôi và bạo loạn địa phương. Để ổn định cục diện, Lý Tư quyết định giấu tin tang tóc, đặt quan tài vào xe Âu Lương. Cho hoạn quan mà Tần Thủy Hoàng sủng ái lúc sinh thời đi cùng, toàn người đi đến đâu vẫn dâng đồ ăn thức uống như thường lệ. Trong quan tấu việc đều do hoạn quan phê duyệt. Người ngoài hoàn toàn không nhận ra đế vương đã băng hà, chỉ Hồ Hải và Triệu Cao biết rõ sự thật. Cùng 5-6 hoạn quan thân cận, âm mưu xoay quanh việc kế vị hoàng vị, đang âm thầm nhen nhóm trong bí mật. Triệu Cao không nghi ngờ gì là kẻ chủ mưu cốt lõi. Thuở trẻ nhờ năng lực làm việc xuất sắc, tinh thông luật pháp, ông được bổ nhiệm làm trung sa phủ lệnh, do trọng trách dạy Hồ Hải phán án, từ đó rất được Hồ Hải tin tưởng. Triệu Cao từng phạm tội bị Mông Nghi khép tội chết. Dù được Tần Thủy Hoàng ân xá, nhưng vẫn ôm hận với anh em nhà họ Mông. Đồng thời sự tín nhiệm của Tần Thủy Hoàng dành cho gia tộc họ Mông khiến Triệu Cao vô cùng sợ hãi. Triệu Cao cho rằng nếu Phù Tô thuận lợi lên ngôi, sẽ trọng dụng Mông Điểm làm thừa tướng, hắn và Hồ Hải sẽ không có chỗ dung thân. Vì thế, hắn trước tiên thuyết phục Hồ Hải, xin giả truyền lệnh của Tần Thủy Hoàng để giết Phù Tô, lập Hồ Hải làm thái tử. Hồ Hải vốn đã có dạ tâm với ngai vàng, lập tức đồng ý. Sau đó Triệu Cao dùng lợi ích để thuyết phục Lý Tư. Triệu Cao chỉ ra rằng Mông Điểm lập nhiều công lớn, rất được Thủy Hoàng và Phù Tô tín nhiệm, nhưng Lý Tư lại thua xa Mông Điểm. Nếu Phù Tô lên ngôi, nhất định sẽ lấy Mông Điểm làm thừa tướng. Lý Tư e rằng quyền vị khó giữ, nhưng nếu ủng hộ Hồ Hải lên ngôi, Lý Tư có thể tiếp tục nắm quyền, đời đời hưởng phú quý. Lý Tư lúc đầu tuy mắng nhiếc lời vong quốc của Triệu Cao, nhưng cân nhắc quyền thế cá nhân và lợi ích gia tộc, cuối cùng ông ta chọn thỏa hiệp. Triệu Cao và Lý Tư cấu kết với nhau, ngụy tạo chiếu thư của Tần Thủy Hoàng, lập Hồ Hải làm thái tử, đồng thời ngụy tạo chiếu thư ban cho Phù Tô, chỉ trích ông không mở man được bờ cõi. Nhiều lần dân thư phỉ báng hoàng thượng, oán hận vì không được về kinh làm thái tử. Tướng quân Mông Điểm không sửa lỗi cho Phù Tô, biết rõ mưu đồ mà không tố giã, hạ lệnh cả hai tự sát, giao binh quyền cho phó tướng Vương Ly. Phù Tô nhận chiếu thư khóc lóc thảm thiết, đi vào nội thất chuẩn bị tự vấn. Mông Điểm nhận ra điểm đáng ngờ trong chiếu thư, hoài nghi có gian lận. Ông khuyên Phù Tô dâng biểu tình cầu phụ hoàng, xác thực lại tính chân thật của chiếu thư. Thế nhưng Phù Tô tính tình nhân hậu,
Dưới sự thúc giục của sứ thần, ông đành để lại câu cha bắt con chết, còn phải xin gì nữa, rồi phẫn nộ tự sát. Mông Điềm không chịu bó tay chịu trói, bị sứ thần giam giữ ở Dương Châu. Triệu Cao và Lý Tư phái người thay thế chức vụ hộ quân của Mông Điềm, nắm quyền kiểm soát binh mã phương Bắc. Hồ Hải nghe tin Phù Tô qua đời, vốn định thả Mông Điềm ra, đúng lúc Mông Nghị đi tế thần núi sông trở về nên đổi ý. Triệu Cao nhân cơ hội này gièm pha với Hồ Hải. Triệu Cao nói tiên đế đã định lập này, nhưng Mông Nghị nhiều lần khuyên can phản đối, nếu không trừ bỏ, ắt để lại hậu họa. Hồ Hải tin theo liền giam cầm Mông Nghị. Sau đó đoàn tuần du từ Cảnh Hành đến Cửu Nguyên. Lúc ấy đang giữa mùa hè oi bức, thi thể Tần Thủy Hoàng bắt đầu phân hủy bốc mùi. Triệu Cao để che đậy tai mắt người đời, ra lệnh chất một xe cá khô đi cùng, dùng mùi tanh át đi mùi xác chết. Hậu sự của một đời đế vương lại rơi vào cảnh chung chạ với cá khô. Thật là miệng mai làm sau, đoàn tuần du trở về Hàm Dương, chính thức hạ lệnh phát tang. Hồ Hải lên ngôi với thân phận thái tử, tức là Tần Nhị Thế tháng 9 cùng năm. Tần Nhị Thế an táng vua tại Lăng Ly Sơn. Ngôi làm mộ tốn kém mấy chục năm, động dụng 70 vạn tù binh xây dựng, dùng đồng đúc 3 lớp đảm bảo kiên cố. Trong một chất đầy trân châu bảo vật, thợ thủ công thiết kế cơ nỏ tinh xảo, kẻ trộm mộ nào đến gần sẽ tự động bắn hạ. Dùng thủy ngân mô phỏng sông ngòi, biển cả, thông qua cơ khí để thủy ngân lưu thông. Đỉnh mộ vẽ thiên văn tinh tượng, đáy chạm khắc địa lý sơn xuyên, đúng là một đế cốt dưới lòng đất. Nhưng tàn khốc hơn là Tần Nhị Thế ra lệnh trông theo toàn bộ phi tần hậu cung chưa sinh nở của Tần Thủy Hoàng. Sau khi đan táng xong, sở thợ thủ công lộ cơ quan trong mộ, liền nhốt tất cả thợ xây lăng vào trong mộ. Nhị Thế muốn tiêu diệt anh em Mông Thị, quét sạch chướng ngại trên con đường thống trị. Đứa cháu tự anh của ông ta đã khuyên can rằng Triệu Vương Kiến giết Lý Mục mà mất nước, Tề Vương giết Trung Thần mà mất cơ đồ. Mông Thị là bề tôi trung thành của nước Tần, bệ hạ nếu giết họ sẽ khiến quần thần mất niềm tin, khiến tướng sĩ ly tâm ly đức. Thế nhưng Nhị Thế dưới sự xúi giục của Triệu Cao, hoàn toàn không nghe lời khuyên, ông ta ban chết cho Mông Nghị, rồi phái người ban chết cho Mông Điềm. Mông Điềm trước khi chết thở dài: nhà họ Mông ba đời lập công cho nhà Tần, nay ta nắm 30 vạn đại quân, dù bị giam cầm vẫn có sức phản kháng. Sở dĩ ta thủ nghĩa mà chết là không dám nhục nhã lời dạy tổ tiên, không quên sự tín nhiệm của tiên đế. Nói rồi Mông Điềm uất ức uống thuốc tự vấn. Về bi kịch của Mông Điềm, Dương Hùng thời Hán đánh giá trong pháp mồm: Mông Điềm chịu oan mà bị giết, nhưng nhà Mông xây vạn lý trường thành, kiệt quẻ sức dân dấu chết cũng không đủ làm gương. Tư Mã Quang trong Tư Chỉ Thông giám cho rằng Tần Thủy Hoàng độc khái thiên hạ, Mông Điềm làm tay sai cho hắn tuy bất nhân, nhưng ông giữ đạo nghĩa bề tôi, chế toan mà không phản loạn, cũng đủ để ca ngợi rồi. Đánh giá của hai người phản ánh sự phức tạp của Mông Điềm. Ông là kẻ thực thi bạo ngược của đế quốc Tần, vừa là vật hy sinh trong đấu tranh quyền lợi. Số phận ông gắn chặt với sự hưng vong đế quốc. 2 năm Thủy Hoàng 36 đến 37, đế quốc Tần đã hoàn thành bước chuyển từ đỉnh cao đến khúc dạo đầu suy vong. Lời dân đến khởi nghĩa Trần Thắng, Mô Quảng, gióng hồi trung báo tử cho đế